Chào bạn, có một khán giả có ý mình nói về bẫy thu nhập trung bình. Tuy mình không phải là chuyên gia trong lĩnh vực kinh tế, nhưng mà mình có cảm giác sâu sắc với chủ đề này. Tại vì Malaysia là một quốc gia đã bị mắc kẹt trong bẫy thu nhập trung bình nhiều năm rồi. Theo Ngân hàng Thế giới, thu nhập trung bình có nghĩa là GDP đầu ngày là từ 1.000 đến 12.000 đô la. Nếu phát triển nhiều năm vẫn không thể vượt qua thu nhập này thì là rơi vào bẫy thu nhập trung bình. Vào năm 2010, thu nhập của Malaysia vượt qua 10.000 đô la rồi, nhưng trải qua 13 năm, đến bây giờ vẫn không vượt qua 12.000 đô la. Khi mình vẫn là học cấp 1, thủ tướng của khi đó là Mahathir, ông ấy có đưa ra một khẩu hiệu là Wawasan 2020, có nghĩa là nguyện vọng 2020. Cụ thể là Malaysia cứ duy trì tốc độ phát triển là 7% mỗi năm, đến năm 2020 thì sẽ biến thành quốc gia phát triển, thu nhập vượt qua 22.000 đô la. Nhưng mà trên thực tế, sau năm 2000, tốc độ phát triển của Malaysia chỉ có 4-5% mỗi năm thôi. Tại sao? Có một nhà nghiên cứu Việt Nam làm việc ở trường đại học Waseda ở Nhật Bản từng có xuất bản một luận văn rằng nếu muốn khắc phục bẫy thu nhập trung bình thì phải đầu tư nhiều trong nghiên cứu, có nguồn nhân lực chất lượng cao, sự chuyển động linh hoạt trong lợi thế tương đối, có các tổ chức rất hiệu quả. Giải thích như vậy nghe rất hàm lâm. Ai cũng biết là có nhiều quốc gia có thể phát triển là vì khi bắt đầu có nhiều lao động giá rẻ, hấp thu nhiều đầu tư nước ngoài, sản xuất những hàng hóa không cần kỹ thuật cao lắm. Sau khi tiền lương tăng thêm rồi, các nước khác cũng có thể sản xuất hàng hóa tương tự rồi, thì sẽ không có lợi thế tương đối nữa, không có không gian tiếp tục phát triển nữa. Nói đơn giản là không thể nâng cấp công nghiệp, thế tại sao không thể làm được? Điều rằng là vì không có bồi dưỡng ra nhân tài. Thật ra Malaysia cũng có nhiều nhân tài, chỉ là họ không phải là sinh sống ở Malaysia thôi. Các bạn có biết Uncle Roger không? Người Malaysia mà. Tại sao Uncle Roger là nổi tiếng và phát đạt ở nước Anh mà không phải là ở Malaysia? Ở Malaysia, người ta thường nói Malaysia không trân trọng nhân tài. Nhưng mà theo mình là vì Malaysia có bồi dưỡng ra quá nhiều nhân tài, nhưng bản thân Malaysia không có sản nghiệp đầy đủ để họ ở lại làm việc. Thế tại sao có hiện tượng như vậy? Có một cuốn sách nổi tiếng là Tại sao quốc gia thất bại, nguồn gốc của thế lực, thịnh vượng và nghèo đói. Trên YouTube có người làm video tóm lại nội dung của nó. Nội dung chủ yếu là lấy lịch sử nước Anh làm tiêu chuẩn để đánh giá kinh nghiệm của các quốc gia. Tại vì nước Anh là nguồn gốc của cách mạng công nghiệp, lịch sử của họ có thể trực tiếp giải thích điều kiện cho phát triển công nghiệp. Ở đây mình có thể tóm lại ngắn gọn hơn. Đó là một quốc gia có thể cứ phát triển là vì có thể chế kinh tế bao dung, Inclusive Economic Institution. Một quốc gia ngừng phát triển là vì có thể chế kinh tế bóc lột, Exploitative Economic Institution. Thể chế kinh tế bao dung có nghĩa là có thể kết nạp những người biết sáng tạo tài phú vào vùng quyết sách chính trị. Còn thể chế kinh tế bóc lột có nghĩa là vùng quyết sách chính trị chỉ biết tận dụng quyền lợi lấy được tài phú, không kết nạp những người thực sự biết sáng tạo tài phú vào vùng quyết sách. Tuy có nhiều người phê bình lý thuyết của quyển sách này, quá những mảng yếu tố thể chế, có lờ qua nhiều yếu tố khác, ví dụ yếu tố lịch sử, địa lý và văn hóa. Nhưng mà mình thấy dù sao nếu một quốc gia muốn cứ tiếp tục phát triển thì nếu không có một thể chế kinh tế bao dung thì thực sự làm không nổi. Ví dụ Malaysia của bây giờ thiếu nhà chính trị có thể đại diện nhân tài chuyên nghiệp trong vùng quyết sách, cho nên không biết nâng cấp công nghiệp. Mình phải nói rõ một điều là nói một quốc gia thất bại là vì không có thể chế kinh tế bao dung. Thật ra đó là một phiến diện. Tại vì đó là đánh giá một quốc gia bằng tiêu chuẩn kinh tế. Đó là giả định rằng nếu kinh tế phát triển thì người dân sẽ hạnh phúc. Nếu nhà nước có thể làm kinh tế phát triển thì là nhà nước tốt. Thật ra đó là vì chịu ảnh hưởng của chủ nhà tư bản và chủ nhà tiêu dùng. Ngày xưa nhà vua không có trách nhiệm giúp đỡ người dân tích lũy tư bản. Bản thân nhà vua có thể phát triển thân nghiệp và tích lũy tư bản của chính mình, sau đó tăng thêm thế lực của chính mình, nhưng không có ai sẽ yêu cầu nhà vua giúp đỡ mình tích lũy tư bản, nhiều nhất chỉ sẽ yêu cầu cho phép làm thương mại ở lãnh thổ của nhà vua thôi. Ngày xưa đa số người không có thói quen là theo dõi thị trường, không phải là nhìn thấy có một sản phẩm mới xuất hiện trên thị trường thì sẽ ngay lập tức muốn mua để sử dụng, có thể tổ chức gia đình và có một cuộc sống an toàn thì được rồi. Cho nên không nhất định phải nỗ lực kiếm tiền để sử dụng các loại sản phẩm tiền lợi. Ví dụ酒店của bây giờ họ sẽ không lo lắng về vấn đề bẫy thu nhập trung bình, họ không cần quan tâm GDP tại vì họ không ham muốn sử dụng iPhone, máy tính hay xe hơi, họ cũng không cần quay phim. Ở酒店nếu quay phim nước ngoài sẽ bị tử hình. Chính là vì không sử dụng thì không cần đặc biệt kiếm tiền đi mua, họ vẫn là có cuộc sống hạnh phúc, họ không cần cứ sáng tạo tài phú. Cho nên họ cũng không cần một thể chế kinh tế bao dung. Có lẽ nghe đến đấy có người sẽ hỏi rằng thể chế kinh tế bao dung cụ thể là gì? Là chế độ dân chủ phương Tây không?
Trung Quân sẽ tại sao quốc gia thất bại ý kiến của họ thực sự là lấy chế độ dân chủ phương Tây làm tiêu chuẩn.